Thì đây là chiếc xe Liberty nhé mọi người nhé. Thì chiếc xe này của mình bây giờ nó đang bị báo lỗi bảo mật, nên mình sẽ quay cái lại video này để chia sẻ với anh em những cái hiện tượng ở trên cái dòng xe này, và mình sẽ tạo thêm ban để cho anh em tham khảo. Thì khi mà xe ở trên dòng xe Vespa và Piaggio ấy, nó báo cái lỗi bảo mật ấy, thì anh em cũng cần phải xác định được là nó bị lỗi ở chìa khóa hay lỗi anten hay là lỗi chip cho mọi người nhé, thì để anh em có cách kiểm tra sửa chữa cho nhanh. Thì hiện tại con xe này của mình bây giờ nó đang bị báo lỗi, thì bây giờ mình sẽ chia sẻ với anh em cách kiểm tra và cách làm cho mọi người nhé. Thì đối với dòng xe Vespa và Piaggio thì nó sẽ có hai cái đèn ở trên này. Thì cái đèn lên này là đèn biểu tượng, đèn check thì nó báo mã lỗi động cơ, thì anh em ai cũng biết rồi. Và có một cái đèn Korea hay gọi là đèn code ở bên này, thì nó là cái đèn báo bảo mật cho mọi người nhé. Trong trường hợp mà cái đèn này không sáng thì cái hệ thống bảo mật của mình nó sẽ không còn nữa. Rồi ok, thì bây giờ mình sẽ bật chìa khóa lên để cho anh em cùng tham khảo. Khi anh em bật chìa khóa lên, nếu mà cái hệ thống bảo mật của mình tốt thì cái đèn code này nó sẽ sáng lên trong vòng tầm khoảng 3 giây nó tắt đi mọi người nhé. Và nếu mà trong trường hợp nó có mã lỗi thì cái đèn code này của mình nó sẽ nhấp nháy và nó sáng suốt. Rồi ok, mọi người quan sát đây này. Và khi mà cái mã bảo mật này của mình mà nó sáng suốt thì đồng thời là cái đèn FI của mình nó cũng sáng nha mọi người nhé. Và xe của mình có hiện tượng là không đề được, mất bơm xăng nhé mọi người nhé, không có đề được. Rồi ok, mọi người nhìn vào đây cho mình. Cái mã lỗi đầu tiên này, mọi người quan sát đây cho mình này, đèn cốt sáng lên rồi tắt này. Rồi 1 2, mã lỗi số 2 nhé mọi người nhé. Mã lỗi số 2 ở trên dòng xe Vespa và Piaggio là lỗi bảo mật chìa khóa nhé mọi người nhé. Trong trường hợp mà cái chìa khóa của mình bị hư, có nghĩa là hư chip ở trong chìa, thì nó sẽ báo lỗi 2 nháy nha mọi người nhé. Nên là khi bị lỗi này thì anh em chỉ cần việc xác định cho mình, anh em chỉ cần xác định cho mình ở trong cái chìa này, cái chip này nó còn hay không, hay nó bị hỏng chip cho mọi người nhé. Thì hiện tại con này mình đang tháo chip ra nên xe của mình báo lỗi số 2. Anh em lưu nó lại nhé mọi người nhé. Em cậy này ra cho anh. Thì bây giờ mình sẽ cậy cho anh em tham khảo này. Cậy chiều này ra. Đó. Thì hiện tại con này của mình đang bị mình tháo chip ra nha mọi người nhé. Đó. Anh em nhớ này, bật chìa khóa lên, cái đèn cốt sáng rồi tắt và nó chớp 2 nháy làm lỗi bảo mật chìa khóa nhé mọi người nhé. Đồng thời xe của mình là không có đề được, mất bơm xăng. Đấy là cái mã lỗi đầu tiên. Tiếp tục cái mã lỗi thứ hai, em ra đây quay cho anh. Rồi ok, tiếp tục mình sẽ đánh mã lỗi cho anh, quay vào màn hình cho anh. Rồi mọi người quan sát vào đây cho mình. Tiếp tục cái mã lỗi số 2 này. Bây giờ mình tiếp tục bật chìa khóa này. Một, đèn FI của mình có nghĩa là cái đèn cốt này sáng 3 giây rồi tắt, và sau đó cái đèn cốt này nháy một nháy rồi sáng luôn. Và xe của mình cũng có hiện tượng là không đề được các bạn nhé, và mất bơm xăng. Và cái nguyên nhân của nó là nó bị lỗi vòng từ, anh đen các bạn nhé. Một là bị hỏng cái vòng từ này. Thì ở trên cái ổ khóa này nó có cái vòng từ nha mọi nhá, cái vòng từ ở đây. Thì ở cái video sau thì mình sẽ chia sẻ mọi người về cái nguyên lý cấu tạo hoạt động của ổ khóa từ Vespa Piaggio trên dòng xe này. Thì hiện tại mình đã rút cái rắc của cái vòng từ này ra, và nó có hiện tượng là báo lỗi bảo mật, lỗi số 1 nhá mọi người, nó nháy một nháy. Nên là khi nó nháy một nháy thì anh em cần phải kiểm tra cho mình cái vòng từ này, cái rắc ở đây nó có hỏng không mọi người nhá. Và sau đó là mọi người kiểm tra nguồn các dây này và IC xem có bị thối hay là bị đứt dây không, hoặc vẫn còn không. Thì đấy là cái mã lỗi số 2 mà mình muốn chia sẻ mọi người. Tiếp tục sang cái mã lỗi số 3. Ở trên dòng xe này nó sẽ có 3 cái lỗi nha mọi người. Lỗi số 1, lỗi số 2 và lỗi số 3. Lỗi số 1 đầu tiên là lỗi vòng từ anten. Lỗi thứ hai là lỗi chìa khóa. Nên khi mà lỗi số 2, số 1 này anh em cần phải kiểm tra và xác định được lỗi gì để mình khoanh vùng sửa chữa cho nhanh. Rất là nhiều anh em không biết đâu mọi người. Thì mình làm cái video này để chia sẻ với tất cả những anh em nào chưa có va chạm. Và nếu mà anh em cảm thấy video này của mình thật sự hữu ích thì mọi người nhớ bấm like, đăng ký ủng hộ và chia sẻ giúp mình, và để chia sẻ cho nhiều anh em cùng biết nha mọi người nhé. Rồi tiếp tục mình sẽ chia sẻ mọi người mã lỗi số 3. Và sau đó mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm ở cái mã lỗi số 3 này. Rồi ok. Thì hai cái mã lỗi đầu tiên là nó bị anten và bị chìa khóa. Thì cái đấy rất là đơn giản rồi, khi mà nó hỏng chip hay là hỏng anten anh em chỉ cần được thay thế. Rồi tiếp tục mã lỗi số 3 nha mọi người, quan sát vào đồng hồ giúp mình chuẩn bị có mã lỗi số 3 để cho anh em tham khảo. Anh em mà cảm thấy video này của mình hữu ích thì mọi người nhớ bấm like, đăng ký ủng hộ và chia sẻ với mình nhé. Tiếp tục mình bật chìa khóa lên, mọi người quan sát vào đây mã lỗi số 3 này. Mọi người để ý đây. 1 2, xin lỗi mọi người, để mình đếm lại. Mọi người quan sát vào giúp mình nha. Mọi người quan sát vào giúp mình. Rồi, cùng đếm nào. 1 2 3. Rồi ok mọi người. Mã lỗi số 3 nhé mọi người nhé. Thì cái mã lỗi số 3 thì cũng tương tự như hai cái mã đầu tiên, là xe của mình cũng bề không được, đèn FI báo lỗi và xe không bơm xăng nha mọi người nhé. Thì cái mã lỗi số 3 này thì là lỗi chip nha mọi người nhé, lỗi
có nghĩa là cái mã chip ở trên cái chìa khóa này nó không được đồng bộ, nó không cùng mã. Bây giờ mình sẽ quay vào đây cho mọi người xem. Thì khi mà nó bị báo lỗi số 3 này nhá mọi người nhá, thì do cái chìa này, cái chip này nó không cùng với các cái mã ở trong con ECM này, đây là nó báo lỗi bảo mật lỗi số 3 nhá mọi người nhá. Thì bây giờ mình sẽ đọc cái mã lỗi ở cái chip này ra xem là lỗi bao nhiêu, cái cây này của nó là bao nhiêu. Rồi, ok. Rồi, ok, thì bây giờ mình sẽ đọc cái mã ở trong cái chìa ra xem nó có trùng với cả cái mã ở trên mưu này không nhá mọi người nhá. Thì khi mà nó sai mã chip thì mọi người, khi mà nó sai mã chip thì nó sẽ báo lỗi số 3 nha mọi người nhá, nên khi anh em nào mà anh em phải để ý. Thì bây giờ mình đọc là mọi người đấy này. Thì con này đang là 7D5F2021010526B 8B nhá mọi người, ở đây là 8F nên nó sai, nó không trùng mã nên là xe của mình nó báo lỗi nhá mọi người nhá. Mọi người quay sát vào đây. Thì bây giờ mình sẽ sửa lại cái mã này. Và khi mà nó bị cái tình trạng này thì anh em phải có thiết bị, ví dụ như là máy CNC CN900 mini này, hoặc anh em có máy đầu trâu hoặc D5 thì anh em mới can thiệp được nhá. Thì bây giờ mình sẽ làm thao tác để cho anh em xem. Thì ở cái máy này thì mình làm rất là đơn giản thôi, chỉ cần nhấn vào đây. Con này đang là 7DF2021010526B, này đây là sai một số F thôi nhá mọi người nhá. Chỉ cần sai một số bất kỳ không trùng mã là xe của mình cũng không nổ máy được. Thì bây giờ mình sẽ đánh B ở đây và ok mọi người. Rồi, và sau đó mình sẽ copy lại và thoát ra. Rồi bây giờ mình thoát ra, mình đọc lại nhé mọi người nhá. Khi mà đã trùng mã rồi thì anh em đưa vào thì xe của mình sẽ nổ được máy thôi. Rồi 8B nhé mọi người nhá. Rồi ok, thì bây giờ mình sẽ thao tác ở trên xe và cắm chìa khóa vào xem xe của mình bây giờ đã nổ được máy chưa. Trong cái trường hợp mà đã trùng mã rồi thì bật chìa khóa lên thì cái đèn cốt này sẽ chớp nhanh 2 nháy và cái đèn FB này của mình sẽ tắt cho mọi người nhá. Bây giờ mình sẽ bật lên, anh em cùng quan sát vào đây. Rồi. Rồi chớp nhanh 2 nháy và cái đèn FB này mất nha mọi người nhá. Như vậy là thành công. Thì bây giờ mình sẽ đè nổ máy lên để cho anh em cùng tham khảo này. Rồi ok nhé mọi người nhá. Rồi đấy là cái phương pháp làm ở trên dòng xe Vespa và Piaggio khi mà nó bị báo lỗi số 1, số 2, số 3 thì anh em tham khảo. Và nếu mà anh em cảm thấy video này của mình hữu ích thì mọi người nhớ bấm like, đăng ký ủng hộ và chia sẻ cho mình cho bia hàng cho anh. Rồi ok, và xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những cái video sau.